bạn ơi. Anh chụp đau thiệt luôn á. Giờ bây giờ biết biết birthday nè, nãy là tưởng anniversary. Anniversary từ rồi ấy chị. Oh, yeah. Wow, nhớ không? Cái liên tục vậy đó hả? Rồi, cách đây một tuần, cách đây một tuần. Anh nhớ cái đó, cái đèn đó. Rồi, nhớ đây em nào. Rồi bây giờ hát nữa nha, hát nữa nha. Happy birthday to you. Happy birthday. Hai tay đều tròn qua. Rồi xong cầm ly rượu lên uống. Vô đi.